Xin chào tất cả các bạn, hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn về trải nghiệm setup chiếc bể Hà Lan đón Tết của mình. Và đối với đứa chơi thủy sinh ấy, thì có lẽ là không ai không biết tới phong cách bể Hà Lan này. Nó giống như là tình yêu đầu đối với tình yêu thủy sinh vậy á. Và mình vẫn còn nhớ như in rằng là khi mà mình mới bắt đầu bước chân vào thế giới thủy sinh này á, thì mình bị cuốn hút, bị mê hoặc bởi những cái phong cách bể thủy sinh Hà Lan. Và mình vẫn còn nhớ là hồi đó khi mà hình như là học cấp 3 thì mình có tham gia họp ở trên hội Cá Đĩa Thủy Sinh Hà Nội ở quán Cây Đa trên bờ hồ đó. Thì hồi đó hầu hết mọi người đều chơi thủy sinh theo phong cách Hà Lan và có thể biến tấu đi một chút bằng việc xếp một chút đá ở phần trung cảnh này. Phía trước thì có thể trải nền là trân châu Nhật này, rồi điểm một chút cỏ đỏ này, đằng sau là hậu cảnh là các cái loại cây rực rỡ. Chà, phải nói là thực sự là tuyệt vời. Đến bây giờ thì có điều kiện chơi hơn rồi, mình cũng đã trải nghiệm những phong cách rừng này, phong cách nature này, nhưng về cơ bản Hà Lan vẫn có một cái sự thu hút đặc biệt nào đó. Và trong dịp Tết Nguyên đán này thì mình đã set up một chiếc bể ở phòng khách của mình để chơi theo bố cục Hà Lan. Và sau đây thì mời các bạn cùng xem video của mình. Lúc trước thì mình hay nói với các bạn công thức để chơi một chiếc bể Hà Lan đẹp, đó là công thức cốt nền Vũ Aqua này cộng với cả phân nền Gex này. Nhưng mà hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn không phải là bộ đôi nữa mà là bộ 3 hoàn hảo. Đó là nền Gex này, cốt nền Vũ Aqua và đèn LOL. Mình bị ấn tượng bởi chiếc bể ở bên cửa hàng của anh Vũ. Thế nhưng mà các bạn biết đó, chiếc bể 1m2 đó sử dụng tới 2 con đèn Vivid. Và giá trị của đèn nó đã lên tới hơn 10 triệu rồi. Vì vậy nó không phải là một con số để mà chúng ta có thể là dễ dàng bỏ ra sở hữu ngay được. Vì vậy là mình đã nghĩ tới việc là chiếc bể của mình có kích thước nó hơi đặc biệt một chút. Tức là nó dài 1 mét, trong khi cái kích thước tiêu chuẩn thông thường của bể thủy sinh là dài khoảng 90 phân để nó phù hợp với hầu hết các loại đèn được bán trên thị trường. Thế nhưng với 1 mét thì là câu chuyện khác ạ. Bởi vì nếu mà bây giờ bỏ ra khoảng 5,5 triệu để mua một chiếc Vivid thì ánh sáng của nó rất là tốt nhưng nó sẽ bị hụt sáng ở hai bên hồi. Còn nếu mà chơi những chiếc đèn 90 thông thường ấy thì
về cơ bản nó cũng không có gì đặc sắc cả, và mình muốn có một chiếc đèn nào đó để mình có thể phổ được khắp mặt bể ấy, đảm bảo ánh sáng có thể xuyên được. Và vì thế mình đã quyết định là chơi 2 cây đèn LOL. Và bạn Trần Duy Trí, cảm ơn bạn rất nhiều vì bạn đã thiết kế cho mình cái bộ kit treo để nối được 2 cái đèn vào với nhau. Phải nói là rất là tuyệt vời, nhìn đẹp đấy chứ hả các bạn. Về mặt thẩm mỹ thì mình đánh giá là cũng không có chê vào đâu cả. Ngoài ra thì có một vấn đề ban đầu mình cũng khá là lo, đó là cái quạt tản nhiệt ạ. Bởi vì một chiếc đèn LOL 1m thì lắp 4 cái quạt tản nhiệt và mình nghĩ là nó sẽ rất là ồn. Thế nhưng mà 2 chiếc đèn của mình là tận 8 cái quạt tản nhiệt lận á. Thế nhưng mà mình thấy rằng là tiếng ồn thì hoàn toàn có thể chấp nhận được. Đây, như các bạn có thể thấy là trong phòng của mình khi đang ngồi ở đây thì mình vẫn có thể ngắm bể, ngồi ngay sát bể để ngắm và không bị cảm thấy khó chịu vì âm thanh do tiếng quạt phát ra. Các bạn đang xem video ở trên kênh Green Happiness và đừng quên ủng hộ mình bằng việc đăng ký kênh, ấn vào nút chuông để có thể xem được nhiều video hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều.
Nhưng để nói về chất lượng của ánh sáng thì thú thực với các bạn rằng là đèn LED RGB thì ít nhiều nó tạo nên cái vẻ đẹp cho chiếc bể Hà Lan trông vô cùng là rực rỡ. Nhưng mà cái màu sắc của nó cũng là được nịnh mắt lên nhờ vào những cái bóng LED màu. Nó giống như kiểu là chúng ta hay so sánh là phụ nữ khi mà ra ngoài kia đi trang điểm son phấn vào trông rất là đẹp, phải không ạ? Về nhà bắt đầu lột bỏ cái lớp son phấn ra thì ối giời ơi. Nhưng mà xin thưa là nhiều khi anh em chúng ta vẫn cứ thích ngắm chị em trang điểm làm đẹp, ra ngoài đường thì nhìn trông lung linh thì vẫn cứ thích chứ ạ. Vâng, và đối với một chiếc bể thủy sinh thì mình cũng nghĩ như vậy ạ. Với công nghệ trước đây là công nghệ bóng T5 hoặc là công nghệ bóng metan á, thì có thể cho ra cái ánh sáng rất là chân thực. Màu sắc của cây thực sự là màu thực đó. Thế nhưng mà nhiều người thì hiện nay không thích những cái bóng đó nữa, bởi vì họ cảm thấy rằng có cái gì để nó nhợt nhạt hơn so với những cái bóng RGB, những cái bóng LED thế hệ mới hiện đại bây giờ. Và mình cũng nghĩ rằng là với cái xu thế bây giờ thì thôi, anh em có điều kiện thì anh em cứ trải nghiệm đi chứ tội quái gì mà anh em phải hoài cổ làm chi. Trên đây là video chia sẻ trải nghiệm của mình đối với chiếc bể Hà Lan. May quá kịp để chơi Tết rồi. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới. Xin chào tạm biệt.